Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một món bánh làm từ bột mì và những nguyên liệu vô cùng đơn giản và dễ tìm. Thành phẩm thì rất là ngon, ở ngoài giòn, ở trong mềm xốp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích món bánh này, hãy cùng vào bếp làm với Hana nhé. Trước tiên, để chuẩn bị phần bột thì mình sử dụng một cái trứng gà, cân luôn cả vỏ khoảng 52 gram. Thêm vào 8 gram bột nở, 2 muỗng canh đường cát, sau đó đánh cho hỗn hợp trứng và đường khoảng 1 phút. Khi hỗn hợp đường và trứng đã tan hoàn toàn thì cho vào 150 ml sữa, 20 gram dầu ăn. Tiếp tục trộn đều hỗn hợp này. Bột mì thì Hana sử dụng 300 gram bột mì đa dụng. Thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối giúp cho bánh đậm đà hơn. Bột này rất là mềm nên sau khi rây đều bột xong, cô bác, anh chị và các bạn mình dùng phới dẹp mình trộn đều. Sau đó dùng tay nhồi sơ lại khoảng 30 giây là được, vì càng nhồi bột sẽ càng dính. Thoa một ít dầu ăn chống dính lên đều mặt bột, sau đó bọc kín lại và để bột nghỉ khoảng 15 phút. Sau 15 phút, cho một ít bột áo chống dính ra bàn, cho khối bột lên. Bây giờ mình dùng tay nhào bột khoảng 2 phút là bột đã hoàn toàn mịn. Cô bác, anh chị và các bạn không cần phải nhồi lâu, mình chỉ cần túm bột từ ngoài dao và đẩy ngược ra. Làm như vậy là khối bột rất là dễ dàng để nhồi mịn. Khối bột sau khi nhồi xong rất là mềm và dẻo, nhưng mà không có độ co giãn và độ nở của bột, nên khi chiên bánh dễ bị cứng. Vì vậy bây giờ mình sẽ bọc kín khối bột lại để bột nghỉ ít nhất là 1 tiếng. Sau 1 tiếng, bây giờ khối bột, cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy bột rất mềm, mình kéo giãn ra rất là dễ dàng. Mình sẽ dùng mè để chống dính phía dưới, vì nếu mà mình dùng bột sau đó dùng mè chống dính phía trên, khi chiên xong mặt bánh không được đẹp, nên vì vậy Hana sẽ dùng mè rải phía dưới để chống dính. Trước tiên mình sẽ đặt viên bột xuống, áo đều phần mè, sau đó lấy lên và tràn đều mè ra một lần nữa. Làm như vậy khi mình cán, khối bột không bị dính xuống mặt bàn. Dùng tay kéo nhẹ khối bột ra, sau đó mình sẽ rải một ít bột áo lên mặt bột để chống dính và dùng cây cán bột, cán mỏng khoảng 0,5 tới 0,7 cm. Sau khi cán mỏng bột xong, mình cũng nhớ lật ngược mặt bột lên để mình kiểm tra phần bột đã được chống dính kỹ chưa. Nếu không, một chút mình ấn bột lấy lên sẽ rất là khó, bột dễ bị dính xuống mặt bàn.
Nếu mà mình có dụng cụ cắt giống như của Hana thì mình nhớ áo một lớp bột để chống dính, sau đó cắt bột. Nếu không có, mình có thể lấy miệng ly mình làm cũng được. Dụng cụ cắt bột của Hana có đường kính là 7 cm. Mình sẽ cắt bánh theo hình lưỡi liềm, đừng dày quá, cũng đừng mỏng quá, không được đẹp mắt. Khi cắt bột xong, mình cũng nhớ để mặt có lớp mè chống dính phía dưới. Và cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết tấm bột mà mình vừa cán. Sau khi cắt và tạo hình xong, phần bột dư cô bác anh chị và các bạn chỉ cần dùng tay túm lại thành một khối, sau đó bọc kín lại và để qua một bên. Khối bột này một chút mình chiên hết phần bột vừa cắt xong mình mới đem cán. Và nhớ dùng khăn che phần bột lại để tránh bột bị khô. Đun nóng một ít dầu ăn trong chảo. Nhiệt độ dầu chiên thích hợp khoảng 160 tới 165 độ C. Bây giờ mình sẽ xếp lần lượt bánh vào chảo. Sau đó đợi cho bánh nở và tiếp tục lật đều mặt bánh. Chiên như vậy cho tới khi vàng đều hai mặt thì mình vớt ra. Sau khi chiên hết phần bánh mình cắt lúc nãy thì phần bột còn dư bây giờ mình mới lấy ra và cán mỏng, sau đó cắt bột tạo hình và đem đi chiên. Nếu lúc nãy mình cán luôn và cắt bột đem đi chiên, phần bột này co lại khó cán và bột bánh chiên cũng không được nở ngon, vì vậy mình phải để cho bột nghỉ. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi chiên xong. Bánh có hình lưỡi liềm rất là đẹp mắt. Phần mặt bánh có lấm tấm những hạt mè rất là thơm ngon. Cô bác anh chị và các bạn có thể nhận thấy phần bột bánh bên trong rất là mềm và xốp, bên ngoài rất là giòn, có vị mặn ngọt vừa phải, ăn rất là ngon.